Anh trai tôi phát hiện được một chiếc nhẫn đặc biệt. Nó có thể giúp giao dịch vật phẩm với người ở thế giới khác. Anh ấy dùng hàng giả thay thế hàng thật, dùng thuốc bỏ đi để giao dịch, giúp cả gia đình cổ đại thăng cấp. Kết quả là khiến người ta tan cửa nát nhà. Sau khi nếm trải lợi ích, anh ấy lại muốn dùng chiêu cũ. Tôi khuyên anh ấy tuân thủ quy tắc giao dịch, nhưng anh không nghe. Cuối cùng sự việc bị bại lộ. Anh trai tôi sắp phải chịu hình phạt vì xáo phạm quy tắc. Để xoa dịu cơn giận, anh ấy giao tôi như một món đồ để bồi thường cho người khác, khiến tôi bị đối xử tàn nhẫn và trở nên tàn tật. Khi mở mắt ra, tôi đã được quay lại ngày anh tôi chuẩn bị giao dịch. Wow, cuối cùng tôi cũng có thể giao dịch vật phẩm với người ở thế giới cao cấp. Không uổng công tôi bỏ bao nhiêu công sức suốt thời gian qua, giao dịch với đám cổ đại ngu ngốc đó, để nâng cấp bản thân. Con trai mẹ đúng là giỏi. Nhìn hai người họ, tôi chỉ biết cười lạnh. Họ coi những người cổ đại là kẻ ngốc để lợi dụng. Nhưng đâu biết rằng, người ở thế giới cao cấp cũng coi họ như vậy. Anh tôi và mẹ tôi hào hứng mở hệ thống để chọn đối tượng giao dịch. Họ tìm được một người có vẻ ngốc nghếch và giàu có. Anh tôi lập tức liên hệ với người đó. Người kia đến từ một thế giới có công nghệ cực kỳ phát triển. Nhưng đổi lại, ở thế giới đó, rau tươi trở thành thứ hiếm hoi. Thực vật gần như biến mất. Vì vậy, người đó đề xuất dùng loại dược phẩm thần kỳ để đổi lấy rau tươi từ anh tôi. Loại dược phẩm này uống vào có thể trẻ hơn 5 tuổi ngay lập tức. Con trai, mau đồng ý với người ta đi. Vì đây là lần giao dịch đầu tiên, nên số lượng giao dịch lần này không nhiều. Anh tôi vừa đồng ý giao dịch được 1 giây, thì ngay lập tức sai bảo tôi mau ra chợ nhặt mấy lá rau héo mà người ta bỏ đi. Đi nhanh, anh nha, chúng ta nên tuân thủ quy tắc giao dịch. Dù sao, lần này đối tác là người ở thế giới cao cấp. Nếu bị phát hiện chúng ta làm hàng giả, hậu quả sẽ không lường được đâu. Mày đúng là nhát gan. Làm gì cũng không nên chuyện. Rủi ro càng lớn, lợi nhuận càng cao. Mấy người đó bình thường có rau đâu mà ăn. Dù tốt hay xấu họ cũng chẳng nhận ra. Tôi gật đầu đồng ý. Nhưng để tránh lặp lại bi kịch ở kiếp trước, tôi chạy ra chợ, chọn những loại rau tươi ngon nhất để mang về. Con nhỏ này, cánh cứng rồi hả? Không phải bảo mày nhặt rau hỏng trên đất à? Mấy loại rau này cất vào tủ lạnh, để dành cho anh mày ăn. Mẹ, nghe con nói đã. Lần này mình chuẩn bị đồ thật tốt. Lần sau họ còn muốn giao dịch với mình. Khi đó, mình có thể nhân cơ hội, yêu cầu họ cung cấp công nghệ tiên tiến. Có công nghệ rồi, chúng ta sẽ không phải sống trong căn nhà chật